Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ mọi người cái kinh nghiệm trồng bí ngòi quanh năm, thời tiết nóng hay lạnh gì cũng trồng được hết. Cây bí ngòi mà mình chăm đúng thì nó sẽ rất là dễ trồng và cho trái rất sớm. Mà trái bí ngòi thì ra liên tục, mình cứ cắt trái này là nó lại ra trái khác. Cây bí ngòi rất dễ trồng nhưng cũng có rất nhiều bạn trồng mãi không được. Nguyên nhân gốc rễ là do mọi người chưa biết cách phòng sâu bệnh trên cây bí ngòi. Cây bí ngòi nó rất là to cho nên cái chậu trồng bí ngòi mọi người phải trồng chậu lớn để cây đủ đất ăn. Ở đây mình trồng chậu 70 lít, mình trồng chỉ có 1 đến 2 cây thôi. Cái chỗ này là có rất nhiều bạn sai nè, cây bí ngòi nó to vậy đó mà mọi người nhét nó vô cái chậu nhỏ thì nó không đủ đất để ăn thì nó không thể nào phát triển được. Trước đây thì mình cũng có một cái video chia sẻ cách trồng bí ngòi rồi, sau cái video đó thì cũng có rất nhiều bạn gửi hình cho mình. Mình thấy mọi người trồng cây bí ngòi trong cái chậu rất là nhỏ. Chỉ có trong farm người ta trồng kinh doanh mới trồng được trong cái chậu nhỏ thôi, vì ở đó người ta có hệ thống tưới tự động. Người ta cho ăn phân mỗi ngày, một ngày cho ăn phân mấy lần luôn. Thì khi cây bí ngòi hay bất cứ cây gì cũng vậy hết trơn á, mà nó đã đủ phân rồi thì nó không cần đi, cái bộ rễ nó sẽ dừng lại và ăn thôi. Nó không cần phải đi tìm phân chỉ cho xa xôi. Còn mình trồng trên sân thượng, mình trồng hữu cơ, mình trồng cho nhà ăn á, thì lâu lâu mới tưới phân lần, thì mọi người phải cho cái chậu nó nhiều đất một chút xíu. Để khi cây nó không có phân nhiều để nó ăn thì nó cũng có đất. Và trong đất mình có nhiều chất hữu cơ, thì khi cây không được ăn phân hàng ngày mà có chất phân hữu cơ, chứ bây giờ phân đi dinh dưỡng hàng ngày mình không có, mà cái chậu nhỏ nữa thì cây không biết lấy gì để ăn luôn, thì không thể nào mà cái bộ lá, cái thân cây thì cũng không đủ dinh dưỡng để nuôi thân cây nữa. Mà giờ biểu nuôi trái nuôi hoa nữa thì cây không thể nào đủ sức để nuôi. Cái cách bón phân cho cây bí ngòi này rất là dễ, nó không có rườm rà như cây dưa lưới đâu. Nó chỉ cần phân chuồng thôi là được rồi, và nó lớn rất là nhanh. Nhà mình có phân dơi nè, phân gà nè, phân bò hay là phân trùng quế đó, mọi người cứ luân phiên bón thôi. Và để cây được sai quả thì mọi người ưu tiên phân dơi hơn các loại phân khác. Rồi thêm một nguyên nhân không trồng được bí ngòi nữa là do mọi người chọn sai giống. Giống bí ngòi thì nó có hai loại, một loại trồng ở xứ lạnh và một loại trồng ở xứ nóng. Do mọi người chọn sai, cái chỗ mọi người nóng thì mọi người chọn lạnh, còn cái chỗ bạn kia lạnh thì lại chọn cái giống bí ngòi ưa nóng. Mình trồng cây thì mình phải trồng theo ý của cây, chứ mình không thể trồng theo ý của mình được nha. Cái gì theo ý của mình được, chứ cái khí hậu thì mình không làm theo ý của mình được nè. Cái giống cây nó ưa nóng thì mọi người phải trồng chỗ nắng nhiều, và cái giống cây ưa lạnh thì mọi người phải trồng chỗ có khí hậu lạnh, thì cây nó mới dễ trồng, ít sâu bệnh và cái năng suất nó mới cao. Còn nếu như mọi người muốn trồng cây dâu tây và cây cà chua ở xứ nóng thì mọi người phải chọn cái loại chịu nhiệt. Như cây dưa lưới nó ưa nóng mà mọi người đem lên chỗ xứ lạnh trồng thì thua, không thể nào mà nó phát triển tốt và nó ra trái được như ở xứ nóng. Nếu như mọi người để ý rồi cũng thấy Đà Lạt người ta đâu có trồng dưa lưới đâu mọi người, và những xứ nóng khác người ta đâu có trồng dâu tây đâu. Cho nên để trồng được bí ngòi sai quả thì mọi người phải chọn được cái giống phù hợp với khí hậu nơi mình đang ở nha. Còn cái này còn quan trọng dữ nè, mọi người phải chọn được cái chỗ mua uy tín để chọn được cái giống bí ngòi chất lượng và nó phù hợp với khí hậu. Vì cái nơi uy tín thì họ sẽ bán cho bạn được những cái hạt giống chất lượng và chuẩn giống. Những cái chỗ mà bán hạt giống mà xịn thì giá nó có thể cao hơn mặt bằng chung một chút xíu, nhưng đổi lại thì mọi người trồng được cái giống cây nó ngon và nó sai quả thì mọi người cũng sẽ thấy hài lòng. Và ngược lại thì những cái hạt giống kém chất lượng bán đầy trên thị trường hết thì mọi người sẽ không trồng được cái giống ưng ý và mọi người sẽ mất rất nhiều thời gian. Cái mà khó nhất khi trồng cây bí ngòi này vẫn là cái việc quản lý sâu bệnh trên cây bí ngòi. Cái họ nhà bầu bí dưa là tính luôn cây bí ngòi nha, là nó hay bị cuốn ngọn, xoăn ngọn do côn trùng hút chích, và nó rất hay bệnh phấn trắng. Cái bệnh nấm phấn trắng và côn trùng hút chích này thì nó lây lan rất nhanh, trong khoảng thời gian vài ngày đến một tuần là nó đã phá hết vườn rồi. Cho nên những cái bạn mà trồng bí ngòi này mà chưa có kinh nghiệm đặc biệt là trồng những cái nơi mà côn trùng cắn phá nhiều thì vài ngày sau là cái vườn của mình nó te tua rồi, mọi người không thể nào mà phát hiện ra sớm, cũng như là mọi người không biết cách quản lý liền. Cho nên khi mà muốn trồng cây bí ngòi này thì mọi người phải xác định đây là cái giống bí mà phải dùng thuốc thường xuyên, chứ không thể nào không dùng là không trồng được. Nếu như mọi người không muốn dùng thuốc thì mọi người không nên trồng cây bí ngòi này, vì không dùng thuốc thì không thể nào trồng được đâu nha. Và tùy theo cái vị trí trồng ở dưới đất hay là trên sân thượng, sâu bệnh nhiều hay là ít thì mình sẽ có cái lịch trình phun thuốc khác nhau, và cái loại thuốc nó cũng sẽ nhẹ hơn nếu như mọi người trồng cái chỗ mà ít côn trùng gây hại. Mình nói ví dụ như mình đang trồng bí ngòi trên tầng 5 thì mình sẽ ít phun thuốc hơn so với trồng dưới đất. Nếu như chỗ bạn trồng cây bí, cây bầu, cây dưa mà nó còn nhỏ xíu mà đã xoăn ngọn rồi, nó bị đủ thứ vấn đề hết, thì để kiểm tra coi chỗ mình có nhiều côn trùng gây hại không thì mọi người để ý những cây bầu bí dưa cây khác mình không nói nha, nói trong cái họ này nó hay bị bệnh, mình nói trong cái họ này thôi. Mình ươm cây mà mới khoảng 3, 4, 5 lá thì cây đã bị cuốn ngọn, bị đủ thứ vấn đề hết trơn, thì đó là dấu hiệu báo cho bạn biết là cái chỗ bạn quá nhiều côn trùng gây hại rồi. Thì như vậy thì bạn phải phòng bệnh sớm hơn và thường xuyên hơn so với những chỗ khác.
Còn mình trồng cây họ bầu bí dưa mà nó cao khoảng 50 cm cho tới 1 mét rồi mà vẫn không thấy sâu bệnh gì hết, lá nó vẫn phát triển tốt, thì chúc mừng bạn là cái chỗ bạn nó rất là ít côn trùng gây hại. Rồi với những chỗ nào quá nhiều côn trùng gây hại thì khi cây mà mình ươm được khoảng 3-4 lá thật thì bắt đầu phun phòng được rồi. Thì tầm 4-5 ngày sau thì mình bắt đầu phun phòng nhắc lại. Và khi phun phòng thì mình nên cộng thuốc lại, thuốc trị côn trùng hút chích cộng với thuốc trừ bệnh. Nếu như không cộng thuốc lại thì mọi người có thể phun riêng nhưng phải phun luân phiên. Hôm thì mình phun thuốc trị côn trùng hút chích, có hôm thì mình lại phun thuốc trừ bệnh nha. Cây cối thì cũng giống như con người mình vậy đó, lúc thì mình bị bệnh ngoài da này, bị ngứa rồi đó, còn lúc thì mình bị đau nhức xương khớp trong người, thì cây cũng vậy, cho nên khi phòng bệnh thì mọi người phòng từ bên trong ra bên ngoài nha. Côn trùng hút chích thì nó luôn có sẵn trong môi trường, nên khi trồng cây muốn cho cây nó khỏe, nó phát triển tốt á, để bảo vệ cho cái bộ lá của nó thì mọi người phải phòng bệnh từ trên ngọn xuống tới dưới rễ. Để trị nấm phấn trắng trên cây thì mọi người dùng thuốc Anvin của hãng Syngenta. Còn để trị côn trùng hút chích thì mọi người có thể dùng Radian nè, Confidor nè, hoặc là Movento, hoặc là những loại thuốc nào mọi người cảm thấy an toàn thì mọi người cứ mua về dùng. Riêng với cái nhóm gây hại như côn trùng hút chích thì mình khuyên mọi người nên dùng nhiều loại thuốc. Như hôm nay mình phun thuốc này nè, thì lần sau mình phun thuốc khác, rồi phun thuốc khác nữa để cho côn trùng đỡ bị kháng thuốc. Về cái vấn đề sử dụng thuốc, nếu như bạn nào chưa hiểu thì mọi người có thể hỏi mình thêm dưới phần bình luận hoặc là nhắn tin cho mình nha. Rồi cuối cùng là mình nói về cái việc tưới nước đúng cách. Tưới nước đúng cách nó rất là quan trọng. Với những bạn nhiều lúc chưa có kinh nghiệm về trồng cây mà nói về cái đoạn tưới nước này là mọi người không thèm xem, vì nghĩ là tưới nước nó không có quan trọng, ai tưới cũng được. Cây bí ngòi này á, nó ưa nước nhưng nó không có ưa đọng nước. Cho nên cái chậu trồng cây của mình, đất á, thì mình phải chọn cho tơi xốp để cho nước nó được thoát tốt. Và cái chậu trồng bí ngòi này thì mọi người phải đục nhiều lỗ thoát nước để sau khi mà lỡ mưa xong hoặc là tưới cây xong thì nước nó được thoát ra ngoài hết. Mình trồng cây mà có những loại cây nó khó tính, cái bộ rễ nó hay bệnh á, thì mọi người nên để ý cái vấn đề tưới nước này. Tưới vừa đủ nước thôi, không có tưới dư, không có tưới ngày tưới đêm. Cái độ ẩm trong vườn mình lúc nào nó cũng cao thì mầm bệnh nó sẽ phát sinh rất là nhiều. Và cái bộ rễ nó cũng cần cái đất mình nó thông thoáng để nó hô hấp và nó phát triển. Chứ cái rễ lúc nào nó cũng ướt nhẹp, nó bí như vậy thì rễ nó không thể nào hô hấp và phát triển được. Xem video tới đây thì cũng có rất nhiều bạn sẽ nói là trồng rau sạch để cho nhà ăn mà hướng dẫn phun thuốc thì thôi ra chợ mua cho nhanh, trồng chứ cho cực. Có thật sự là nhanh không, hay là nhanh bệnh nhanh chết? Đã là cái giống cây nó hay bệnh thì không phun thuốc thì sẽ không trồng được. Mình trồng ở nhà, mình chọn thuốc tốt, thuốc an toàn, mình phun và mình sẽ có cách ly. Còn khi người ta trồng, người ta bán, bạn biết người ta phun thuốc gì không? Mà người ta có cách ly cho bạn không? Hay là được giá người ta bán luôn? Có nhiều khi người ta đang phun mà được giá là người ta hái, người ta bán ra chợ là bạn mua bạn ăn luôn đó. Những bạn mà trồng cây lâu năm rồi, nghe cái việc trồng cây phải phun thuốc thì người ta thấy rất là bình thường. Giống như con người mình vậy á, có đôi khi mình bị bệnh mình cũng phải uống thuốc, thì không lý do gì mình trồng cây thì mình không phải phun thuốc. Mình làm nông nghiệp, mình muốn trồng được nhiều loại cây thì đôi khi mình cũng phải dùng thuốc. Mình chọn thuốc an toàn và mình dùng khi cần thiết. Cây nào nó cần dùng thuốc thì dùng, còn những cây không cần dùng thuốc thì thôi, chứ không phải dùng vô tội vạ, cái lúc nào cũng phải dùng thuốc. Mình dám khẳng định với mọi người, nếu như mọi người trồng cái họ bầu bí dưa như là dưa lưới á, mà mọi người không chịu dùng thuốc thì cả cuộc đời mình sẽ không trồng được một cái vụ dưa nào ưng ý đâu. Hên thì trồng được vài cây đầu tiên thôi. Qua mùa sau á, là coi như côn trùng hút chích nó nghe mùi dưa nó bò tới là coi như là cái lá ngắm cũng không có nữa, chứ đừng có mơ mà có cái trái để ăn. Cái thời buổi côn trùng gây hại nó bò lên tầng 5, tầng 10 rồi, ít hay nhiều thôi chứ chỗ nào cũng có hết trơn á. Mọi người đừng có mơ là họ bán cho mọi người những cái sản phẩm mà không bao giờ dùng phân thuốc, chỉ có nước với lại phân bò thôi. Cái đó là chỉ có trong niềm tin thôi chứ không có sự thật đâu. Sự thật thì nó hay mật lòng, nhưng mà mình cũng nói vậy đó. Để ủng hộ mình thì mọi người hãy xem hết video giúp mình, nhấn nút thích video này, bình luận cho video. Và nhớ đăng ký kênh để khi mình ra video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo đến cho mọi người. Mình xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.